Chào mừng bạn đến với kênh YouTube Quang Trung kể chuyện. Nếu bạn đang tìm kiếm những câu chuyện đầy ý nghĩa, cảm động và đáng suy ngẫm, chúng tôi có 3 tác phẩm đặc biệt dành cho bạn. 1. Lời cảm ơn khó nói đến vậy sao? 2. Của thiên trả địa. 3. Lá thư gửi cha mẹ sắp ly hôn. Hãy cùng xem video trên kênh của chúng tôi để khám phá thêm về 3 tác phẩm đầy ý nghĩa này, và hy vọng bạn sẽ tìm thấy những trải nghiệm tuyệt vời từ những câu chuyện của chúng tôi. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Quang Trung kể chuyện. Câu chuyện đáng suy ngẫm 1. Lời cảm ơn khó nói đến vậy sao? Trên phố, một đám đông đang vây quanh một chiếc xe con đắt tiền, đứng cạnh là một người đàn ông dáng vẻ bệ vệ, trong xe là một người phụ nữ quý phái, đeo kính đen. Người đàn ông khá lớn tuổi, mặc âu phục hàng hiệu, đi đôi giày bóng lộn, khá lúng túng, tỏ vẻ lo lắng, hết nhìn chiếc xe lại nhìn đám đông như mong chờ sự trợ giúp từ ai đó. Nhưng chờ mãi không thấy bất cứ ai phản ứng, ông ta lên tiếng. Trong số các vị, có ai có thể giúp tôi vặn lại con ốc dưới gầm xe một chút được không? Nguyên nhân là do bình chứa xăng của chiếc xe có vấn đề, trên đường đi, xăng đã bị rỉ ra ngoài, chảy ra cả thành xe. Từ đây đến trạm bán xăng cũng gần 100 cây số. Người đàn ông thì lại đang có việc gấp nên trông dáng vẻ ông ta như kiến ngồi trên lửa vậy. Thấy không ai có phản ứng gì, người phụ nữ đang ngồi trong xe đang thoa son môi, dừng lại ngó ra và nói. Anh cứ rút tiền ra, ai thấy tiền mà chẳng thích. Nghe vậy, người đàn ông ngay lập tức móc ví ra, rút tờ giấy bạc $100 giơ lên cao, nói to, ai đồng ý giúp tôi vặn những con ốc dưới gầm xe, số tiền này sẽ thuộc về người đó. Có một chú bé phía sau định bước tới giúp người đàn ông thì một người lớn đứng cạnh vội túm lại, nói nhỏ. Lời của mấy kẻ giàu có như hắn ta, khó tin lắm cháu. Đám đông vẫn im lặng đứng nhìn. Từ đầu, một chú bé khoảng 12 đến 14 tuổi bước ra, tiến về phía chiếc xe. Để cháu giúp ạ. Sau một lúc loay hoay dưới gầm xe, các con ốc đã được chú bé vặn chặt lại, bình xăng cũng không còn rò rỉ như lúc trước. Chú bé chui khỏi gầm xe, mặt mày lấm lem, đứng nhìn người đàn ông như đang đợi điều gì đó. Người đàn ông thấy vậy, định đưa tờ giấy bạc $100 cho chú bé thì người phụ nữ trong xe ngăn lại. Việc còn con đấy mà anh định trả cho nó $100 thật à? Anh rộng rãi quá đấy. Tiền lẻ đây, trả nó $5 là tốt lắm rồi. Nói rồi, người phụ nữ đưa cho người đàn ông một xấp tiền lẻ. Ông ta lại gần và đưa chú bé tờ bạc $5. Chú bé không cầm tiền, lắc đầu nhìn ông ta. Đám đông thấy hành động thất hứa của ông ta, liền xì xầm, bàn tán, người lên tiếng yêu cầu ông ta trả đúng $100 như đã hứa cho chú bé. Thấy mọi người phản ứng dữ dội, ông ta đành ngậm ngùi nhìn người phụ nữ và rút thêm $5 nữa đưa cho chú bé. Cháu bé vẫn không cầm tiền và tiếp tục đứng yên, nhìn người đàn ông. Mày là trẻ con thì cần nhiều tiền làm gì, $10 còn chê ít à? Mày mà không cầm bây giờ, thì ngay cả $5 ta cũng không đưa cho chú mày nữa đâu đấy. Cầm lấy, người đàn ông lớn tiếng nói. Thầy cô cháu đã dạy giúp người khác thì không cần nhận tiền hay bất cứ đồ vật gì của họ. Chú bé bình thản trả lời. Thế sao mày không biến ngay đi? Cháu đang đợi ông nói 2 tiếng cảm ơn ạ. Cuối cùng, người đàn ông lớn tuổi nhận ra sự trí tuệ và lòng nhân ái đáng kinh ngạc của chú bé. Ông ta nhìn chú bé với ánh mắt biểu lộ sự khâm phục và những cảm xúc lẫn lộn. Cảm thấy sự xấu hổ và cảm động trước tinh thần cao quý của chú bé, ông ta cuối cùng đã nói 2 tiếng cảm ơn. Đó là một bài học sâu sắc về lòng nhân ái, sự hy sinh và giá trị thực sự của việc giúp đỡ lẫn nhau trong cuộc sống. Còn ý kiến của bạn về câu chuyện trên như thế nào? Hãy comment ở bên dưới nhé. Câu chuyện đáng suy ngẫm 2, của thiên trả địa. Mới 3 giờ sáng mà ông đã dậy. Thật ra, cả đêm bà có ngủ đâu. Kể từ khi ông công khai con riêng bên ngoài thì đã 15 năm đều như vắt chanh. Mỗi tháng ông chỉ ở nhà nửa tháng, còn nửa tháng ở với mẹ con cô kia. Bà mở cổng cho ông đi, giọng bà nghẹn đắng. Tôi chăm sóc cho ông chu đáo. Ông muốn ăn gì tôi đều nấu cho ông mà sao ông vẫn cứ đi. Đàn ông đâu chỉ cần có ăn. Ông nói rồi xốc túi lên vai cắm cúi đi. Bà mệt mỏi ngồi dưới gốc cây đa trước cổng, mới đó mà đã 50 năm rồi. Hôm nay gió mạnh quá, từng đám lá rụng đầy xuống vai,
gió mang ký ức gom lại trong lòng bà. 50 năm trước cũng dưới gốc đa này, bà bịn dịn tiễn ông ra trận. Người ấy ra đi có ai hẹn được ngày về, nhưng bà lúc nào cũng thủy chung, son sắt chờ ông về, mặc cho những lời ong bướm vì bà đẹp nhất làng. Ông đi biền biệt suốt 8 năm trời, đến sau năm 75 mới về. Vì được phong anh hùng mặt trận nên tổ chức vô cùng ưu ái ông, sắp xếp cho ông làm giám đốc một công ty xây dựng lớn. Những năm tháng sau đó tiền vào nhà bà như nước, có những ngày ông mang cả bao tiền về cho bà đi mua vàng. Vợ chồng bà mua biệt thự, nhà mặt phố ở Hà Nội rồi cho người nước ngoài thuê. Hàng tháng bà thu về cả xấp tiền đô. Tiền nhiều nhưng đường con cái thì vô cùng gian nan. Chạy chữa mãi mới được thằng con thì vì sinh khó mà bà phải cắt hết tử cung. Khỏi phải nói cũng biết ông bà cưng chiều con tới mức nào. Chỉ còn có sao trên trời là chưa hái xuống cho nó chơi thôi. Bé tí mà đã khét tiếng ăn chơi, học thì lúc nào cũng đội sổ. Năm nó 18 tuổi thì dính vào ma túy, thế là tiền bạc trong nhà dần dần đội nón đi hết. Đầu tiên là cái biệt thự có hồ bơi đẹp lộng lẫy, rồi đến mấy căn nhà mặt phố. Hai vợ chồng đau đớn chết lặng nhìn thằng quý tử ngày ngày giật giờ đi lại trong nhà, mặt trắng bệnh. Và nó đi vào đi ra trại cai nghiện như cơm bữa. Đến khi công an giải nó về đọc lệnh khám nhà vì tham gia đường dây buôn bán ma túy thì bà gục ngã hoàn toàn. Nó đi tù được vài năm thì ông về hưu. Chính trong buổi lễ chia tay, ông chính thức công khai vợ bé và con gái riêng. Con bé chừng 5 tuổi, núp sau chân mẹ nó. Còn mẹ nó thì bà đâu có lạ, đó là cô tạp vụ của công ty ông. Khi bà đau đớn trách móc thì ông trả lời: bao năm nay, tiền bạc, tài sản tôi giao cho bà quản lý hết. Tôi mải làm việc, kiếm tiền nên giao con cho bà dạy dỗ. Bà chiều chuộng con vô lối, tôi nói bà chẳng bao giờ thèm nghe. 60 tuổi rồi, tôi còn gì nữa đâu, tài sản mất hết, thằng Cọn thì có khi tôi chết, nó vẫn chưa ra khỏi tù. Tôi cũng phải tự tìm niềm vui cho mình tôi. Ít ra ở bên mẹ con cô ấy tôi chẳng phải cố kiếm tiền rồi về cãi lộn cách dạy con. Giờ tài sản chỉ còn mỗi cái nhà tôi với bà cho thuê rồi trở về quê mà sống. Tính ra đã 15 năm bà chịu kiếp chồng chung, đời này sẽ chẳng còn dài để mà nhân lên bao nhiêu lần 15 năm nữa. Tóc bà bạc trắng rồng. Nếu thời gian có quay trở lại bà chỉ cần cùng ông sống trong căn nhà nhỏ dưới gốc cây đa này, ngày ngày vợ chồng con cái hòa thuận sum vầy. Cuối cùng, câu chuyện của Thiên Trà Địa là một bài học sâu sắc về giá trị của tình thương và hạnh phúc gia đình. Bà và ông đã trải qua những biến cố đầy đau khổ trong cuộc sống, từ niềm vui thăng trầm của sự thành công tới nỗi đau và thất vọng khi con cái bước vào con đường tội lỗi. Qua những biến cố ấy, họ đã học được rằng hạnh phúc thực sự không nằm ở tài sản hoặc danh vọng, mà nó tồn tại trong tình cảm và sự hiểu biết lẫn nhau. Khi nhìn lại quá khứ, bà nhận ra rằng sự hòa thuận và hạnh phúc gia đình chính là điều quý giá nhất trong cuộc sống, và nếu có cơ hội, bà sẽ chọn lại con đường của sự bình yên và tình thương thay vì vật chất và quyền lực. Còn ý kiến của bạn về câu chuyện trên như thế nào? Hãy comment ở bên dưới nhé! Câu chuyện đáng suy ngẫm 3, lá thư gửi cha mẹ sắp ly hôn. Con xin gửi tới các bác, các cô, các chú tiếng khóc của chúng con. Tiếng khóc của những đứa con mà sắp tới trong cả quãng đời phía trước chúng con chỉ sống hoặc có bố hoặc có mẹ. Chúng con sẽ phải sống trong một gia đình không trọn vẹn hoặc sống trong gia đình mà có bố hoặc mẹ không phải là người sinh ra mình. Gửi cha mẹ, những người đã và đang có ý định ly hôn. Con cũng đang chuẩn bị phải sống giữa sự lựa chọn như ở trên. Vì gia đình con cũng vậy, bố mẹ sẽ không ở cùng một nhà, không ăn cùng một mâm và không ngủ cùng với con nữa. Chắc mọi người sẽ hỏi con là ai nói cho con mà con biết phải không? Chúng con là trẻ nhỏ nhưng chúng con biết chứ. Chúng con để ý từ những lần bố mẹ cãi vã nhau vì rất khác với bình thường ai cũng nói to, gương mặt đầy giận dữ và ánh mắt nhìn nhau đầy bực tức và oán trách. Khác hẳn với thái độ của bố mẹ chơi với con, những lúc đó chúng con đều để ý nhìn cả bố và mẹ, nhiều khi chúng con sợ quá khóc toáng lên, cũng là để giảm căng thẳng cho bố mẹ lúc đó. Rồi sau rất nhiều lần như vậy, một hôm mẹ bế con đi với một số đồ dùng của cả con và mẹ. Con cũng linh cảm là có một cái gì đó khác thường vì những lần khác với những cuộc đi như vậy, bất kể là đi đâu thì bố đều đi theo, khi thì xách đồ, khi thì bế con,
hoặc gọi xe cho hai mẹ con. Nhưng lần này, mẹ bế con đi một mình. Ôi, có lẽ lần này là lần thứ 2 và có lẽ là lần cuối chăng? Con đi ra từ nhà ông và bố. Mẹ ạ, khi mẹ bế con đi mẹ có để ý thái độ của con không? Con buồn hơn mọi lần, gục đầu vào vai mẹ và ngoái lại nhìn phía sau như con luyến tiếc một điều gì đó. Mẹ ơi, mẹ có hiểu là ra đi như vậy trong lúc mẹ đang nóng giận thì mẹ cảm thấy sẽ rất thoải mái mẹ ạ. Nhưng nếu ra đi như vậy mà bố không đến đón mẹ con mình về nữa thì mẹ con ta làm gì có lý do gì mà trở về hả mẹ? Kể từ khi mẹ con mình về nhà bà ngoại, bố cũng ít lui tới thăm con hơn. Con thấy mẹ nói là một tuần vào thăm một lần. Mẹ có thấy là con vẫn nhận ra cha mình, con vẫn bỏ ra ôm lấy như ôm một người thân mới từ xa trở về. Nét mặt của bố không còn vui vẻ như trước, và ưu tư nhiều hơn khi ở cạnh con. Nhiều khi con cũng để ý thấy mẹ cũng buồn, cũng khóc, cũng nghĩ ngợi và đăm chiêu xa xôi. Mẹ có thấy là con nhìn mẹ và xa vào lòng mẹ, an ủi mẹ không? Nhưng sao lúc gặp bố mẹ lại tỉnh bơ như không có chuyện gì xảy ra vậy? Sau khi bố con về lại thấy mẹ buồn. Con chưa hiểu thế nào là 1 tháng, 2 tháng, nhưng con thấy là mẹ con mình vào đó cũng lâu rồi. Con không hiểu là người lớn dự tính gì nhưng chẳng ai đả động đến ai cả. Càng để lâu thế này con nghĩ sẽ càng xấu đi. Mẹ cũng quen dần với sống mà không có bố ở bên cạnh. Nhưng dù sao mẹ còn có con bên cạnh mẹ ạ. Bố cũng vậy, bố cũng sẽ quen với cuộc sống không có hai mẹ con mình bên cạnh. Chắc bố cũng hụt hẫng và buồn lắm khi xa hai mẹ con mình. Điều mà con lo lắng nhất chính là thời gian sống ly thân. Nó như một bước chuẩn bị để hai bố mẹ chia tay vậy. Con cảm thấy như khi đã quen dần với điều này thì chẳng ai muốn quay về với nhau nữa. Mà con hỏi thật nhé, bố mẹ hãy suy nghĩ lại mình sống như thế nào mà để cả hai bên nội ngoại không ai tham gia vào chuyện hàn gắn này vậy. Bên nhà nội thì nghe theo bố, bên nhà ngoại thì nghe theo mẹ. Vậy thì đã khó lại càng khó, bố mẹ sẽ có ai làm trung gian để dàn xếp đây? Nhưng con nghĩ tất cả cái đó là phụ mà cái chính là bố mẹ có muốn quay về với nhau không kìa? Bố mẹ có muốn nghĩ cho con cái hay không? Hay bố mẹ để lòng tự ái, tự trọng của mình lên trên tất cả rồi bỏ qua cả nguyện vọng của con cái, để cho chúng con phải sống trong gia đình không hoàn thiện? Bây giờ con sẽ đặt câu hỏi để bố mẹ nghĩ nhé. Khi bố mẹ ly hôn thì con sẽ như thế nào? Con trả lời luôn nhé. Rất khổ, cuộc sống có cha mà không có mẹ không có cha, rồi những điều tiếng xì xào ngoài xã hội về gia đình sẽ đi theo con. Những thiếu hụt về mặt tinh thần, những mặc cảm về gia đình luôn trong đầu con sẽ luôn tự ti, sống ẩn mình hơn, ít giao tiếp hơn. Chưa kể là nếu con sống cùng mẹ hay bố thì bao yêu thương cũng dành cho con, bao nhiêu ức chế bực tức cũng dành hết cho con. Con cần một sự nghiêm khắc, mạnh mẽ của một người đàn ông để hình thành nhân cách cho mình. Con cần một tình yêu thương tình cảm của một người mẹ để sau này con có gia đình sẽ bao dung và yêu thương và sống tình cảm với vợ con mình. Con sẽ ra sao nếu thiếu những cái đó? Mẹ hay bố có bù đắp lại đủ những phần thiếu hụt đó không? Khi bố mẹ ly hôn thì bố mẹ sẽ như thế nào? Bố là người đàn ông, bố chắc sẽ xây dựng gia đình mới mẹ ạ. Lại lấy vợ, lại sinh con và quan tâm đến gia đình mới hơn. Chứ lúc đó làm sao mà dành sự quan tâm cho con nhiều hơn được? Còn mẹ, nếu mẹ ở vậy nuôi con thì mẹ sẽ khổ và bị thiệt thòi rất nhiều. Mẹ sẽ mất đi hạnh phúc của một người phụ nữ đang tuổi thanh xuân. Chưa kể đến là quá trình phát triển của con người sẽ trải qua giai đoạn mà những người già hay nói là giờ ông giờ thằng. Lúc đó mẹ sẽ khó chịu vì tính cách của con thay đổi, sẽ không nghe theo mẹ, cãi lại mẹ thì lúc đó mẹ sẽ buồn. Còn nếu mẹ đi bước nữa, con có thể vui vẻ khi sống cùng một người đàn ông khác không? Mẹ và người đó nếu có mâu thuẫn xảy ra thì con sẽ làm gì? Ông ấy chửi mẹ, đánh mẹ thì con sẽ làm sao đây, đứng kệ ư? Ông ấy không thể yêu thương con hơn cha mẹ đẻ của con được, đó là điều tất yếu. Con là con trai của bố mẹ, con sẽ không bao giờ quy kết trách nhiệm hay đổ lỗi cho ai cả, vì cha mẹ dù sao cũng là người sinh thành ra con. Tất nhiên là bố mẹ cùng quan tâm đến con, chứ nếu bỏ bê con thì làm sao mà con có được sự kính trọng được. Con đã là một con người thì con cần được nuôi dưỡng tốt, được giáo dục, được quan tâm chỉ bảo, dạy dỗ những điều hay lẽ phải, cách sống, cách ứng xử,
Chứ nếu thiếu người quan tâm mà con trở nên hư hỏng thì đó là trách nhiệm của cha mẹ, chứ không có xã hội nào đã đẩy và làm con hư hỏng cả. Con viết những dòng tâm sự này để cả bố và mẹ hãy cùng suy ngẫm, và trước khi ký đơn hãy cân nhắc thật kỹ về quyết định của bố mẹ sẽ làm ảnh hưởng đến tương lai, đến tinh thần và sự phát triển của con cái như thế nào. Khi con viết bài này con mới gần 10 tuổi, con đã cố gắng tiếp thu thật nhanh, để đọc, viết, và nghĩ như một đứa con trưởng thành để can ngăn bố mẹ dù chỉ một lần. Vượt qua lần này chắc bố mẹ sẽ sống hạnh phúc đến cuối đời với chúng con ở bên cạnh. Cuối cùng, lá thư này là một lời tâm sự chân thành từ một đứa trẻ đang phải đối mặt với nguy cơ của cuộc sống ly thân. Từ góc nhìn của đứa trẻ, chúng ta nhìn thấy cảm xúc và suy nghĩ của một đứa trẻ trong một gia đình đang trải qua căng thẳng và xáo trộn. Lá thư đề cập đến sự tổn thương, lo lắng và hoài nghi của đứa trẻ về tương lai của mình trong một môi trường gia đình không hoàn hảo. Đứa trẻ đặt ra những câu hỏi đầy ý nghĩa và thách thức cho bố mẹ, nhấn mạnh vào tầm quan trọng của việc bố mẹ cân nhắc và suy ngẫm kỹ lưỡng trước quyết định ly hôn. Họ hy vọng rằng bố mẹ sẽ hiểu được những ảnh hưởng sâu sắc mà quyết định của họ có thể mang lại cho cuộc sống và tâm trí của đứa trẻ. Lá thư này là một lời kêu gọi đến sự nhân ái, thấu hiểu và tình thương của bố mẹ, đồng thời là một lời nhắc nhở về trách nhiệm của họ đối với việc bảo vệ và chăm sóc cho con cái. Đứa trẻ mong muốn bố mẹ sẽ cùng nhau xem xét mọi khía cạnh của tình huống trước khi đưa ra quyết định cuối cùng, và luôn đặt lợi ích của con cái lên hàng đầu. Trên đây là 3 câu chuyện đáng suy ngẫm, đầy ý nghĩa mà chúng tôi muốn chia sẻ đến bạn. Cảm ơn bạn đã quan tâm và theo dõi câu chuyện của chúng tôi. Hãy tiếp tục ủng hộ và đồng hành cùng Quang Trung kể chuyện để khám phá thêm nhiều nội dung đặc sắc khác trong tương lai. Xin chân thành cảm ơn.